Chỉ khi đàn ông yêu thật lòng, xem bạn là người phụ nữ cuối cùng của đời mình, họ mới cho phép bạn chạm vào những vùng cấm địa này. Đây chính là 5 vùng cấm địa chỉ khi đàn ông yêu thật lòng, họ mới cho bạn chạm vào. Phụ nữ hãy tự kiểm chứng. 1. Điểm yếu. Lúc mới yêu, đàn ông nào cũng cố gắng thể hiện bản thân là người thập toàn thập mỹ, luôn trưng ra những điều tốt đẹp nhất của bản thân để tạo ấn tượng với bạn. Vậy nhưng khi đàn ông yêu chân thành, khi tình cảm đã sâu đậm, chàng sẽ không giấu điểm yếu của bản thân, không cố lấp liếm những nhược điểm ấy, mà sẽ công khai để bạn biết rõ hơn, hiểu tường tận. Nhờ thế mối quan hệ sẽ càng gắn kết bền chặt, cuốn quyết không rời. 2. Kế hoạch tương lai. Đàn ông vốn kiệm lời, kín tiếng nên họ hiếm khi chia sẻ về công việc, tương lai hay những dự định mà mình đang ấp ủ. Thế nên dù đàn bà khác có cạnh miệng, họ cũng không bao giờ hé lộ kế hoạch làm ăn hay suy nghĩ trong lòng. Thế nhưng khi đã gặp được chân ái đời mình, chàng sẽ xem bạn chính là tương lai của anh ấy, cùng bạn lên kế hoạch cho ngày mai và không ngần ngại chia sẻ mọi điều. 3. Gia đình. Trong tình yêu, không quan trọng là cả hai đã yêu nhau bao lâu, quan trọng là tình cảm dành cho nhau sâu đậm như thế nào. Nếu chỉ vui chơi qua đường, xem bạn như thú vui tiêu khiển, thì đàn ông trăng hoa sẽ không bao giờ nhắc đến việc đưa bạn về nhà chơi hay giới thiệu với bạn bè anh ấy. Ngược lại, khi đàn ông yêu hết lòng, chàng sẽ chẳng ngần ngại giới thiệu bạn với những mối quan hệ quan trọng của đời mình. Chàng muốn bạn dần làm quen, kết thân, để sau này khi cả hai cưới nhau, bạn sẽ không còn bỡ ngỡ. 4. Nỗi đau trong quá khứ. Đàn ông chỉ thích khoe mẽ về chiến tích tình trường, thích hênh hoang rằng mình đã từng có bao nhiêu cô người yêu cũ, đã lên giường với bao nhiêu người. Họ mặc nhiên không đả động đến những đau khổ trong quá khứ, những uất hận sầu thương vì bị người phụ nữ mình hết lòng yêu thương cắm sừng. Tuy nhiên, một khi đã yêu thật lòng, sẽ chia sẻ quá khứ buồn của mình mà chẳng hề giấu giếm bạn bất cứ điều gì. 5. Ví tiền. Ngoài điện thoại thì ví tiền chính là vật bất ly thân với đàn ông, luôn được coi là vùng cấm địa tuyệt mật. Bởi ví tiền không chỉ dùng để đựng tiền mà còn chứa đựng rất nhiều bí mật riêng tư chàng không muốn bị bại lộ. Khi cho bạn thoải mái kiểm tra ví, đồng nghĩa với việc chàng không làm điều gì khuất tất, rằng tâm trí anh ấy chỉ có mình bạn. Chỉ khi đàn ông yêu thật lòng, xem bạn là người phụ nữ cuối cùng của đời mình, họ mới cho phép bạn chạm vào những vùng cấm địa này. Với người phụ nữ mình yêu thật lòng, đàn ông tử tế sẽ không giấu giếm, chẳng che đậy những vùng cấm địa này trước bạn. Khi đã dốc cạn tâm can, đã yêu thương bạn hơn chính bản thân mình, đàn ông tử tế sẵn sàng cho bạn chạm vào những vùng cấm này. Chuyện tâm sự. Từ nhà mẹ về, tôi sửng sốt khi thấy nhà cửa vắng tanh, càng điêu đứng với nội dung mảnh giấy chồng đặt trên bàn ăn. Sáng đó, chồng vẫn nấu ăn, vẫn gắp thức ăn cho tôi một cách tình cảm. Thế mà chiều về, anh đã biến mất tăm. Chồng tôi từng có một đời vợ, nhưng với tôi, đó không phải là điều gì ghê gớm hay quan trọng. Tôi chỉ cần một người đàn ông biết chăm sóc tôi, yêu thương tôi thật lòng là đủ. Và anh ấy đã làm được điều đó. Có lẽ vì lớn hơn tôi tới 10 tuổi, nên chồng tôi rất hiểu tâm lý và luôn chiều chuộng theo mọi ý thích của tôi. Quen nhau 4 tháng, sống với nhau 8 tháng, tôi chưa bao giờ phải khóc vì anh. Thỉnh thoảng, anh cũng hỏi xin tôi tiền để gửi cho con gái,
và tôi luôn cho nhiều hơn số tiền anh hỏi. Chồng tôi đang bị thất nghiệp, còn tôi có kinh tế khá tốt, có nhà riêng, có xe và có 3 dãy nhà trọ cho thuê, do bố mẹ tôi cho. Chỉ có điều, anh muốn tôi sinh con, nhưng tôi không muốn điều đó. Trước đây, tôi từng bị mang thai một lần với người yêu nhưng lại bị sảy thai. Từ đó đến nay, chỉ cần nhắc đến việc mang thai, sinh con, tôi đều rất sợ hãi. Tôi cũng nói những điều đó với chồng và anh an ủi, bảo rằng chỉ cần tôi sinh con, tôi muốn gì anh cũng chiều theo. Mỗi sáng, chồng đều nấu thức ăn sáng rồi gọi tôi xuống ăn. Sáng hôm đó cũng thế. Mọi chuyện diễn ra rất bình thường, đến mức tôi không thể cảm nhận được điều gì khác lạ ở anh. Sau khi ăn xong, tôi về thăm mẹ đang bị ốm cách nhà 2 km. Đến chiều, tôi về, mở cửa ra, nhìn căn nhà trống rỗng mà tôi sửng sốt, gọi điện cho chồng, anh tắt. Mọi thứ liên quan đến anh đều biến mất. Từ quần áo, giày dép, đồ dùng cá nhân, thậm chí con cún mà anh đem tới nuôi, tất cả đều biến mất như thể anh chưa từng sống tại nhà tôi. Tôi lững thững đi xuống bếp, thấy mảnh giấy nhỏ đặt trên bàn ăn. Tôi sửng sốt khi biết lý do anh dọn đi. Vì em không chịu sinh con nên anh phải tìm người khác thích hợp hơn. Đơn ly hôn, anh sẽ gửi đến nhà cho em vào tuần sau. Tôi vội vã gọi điện cho bố mẹ chồng thì họ bảo không quan tâm đến chuyện của chồng tôi nữa, vì anh lăng nhăng, quen nhiều cô lắm. Tôi bật khóc trong đau đớn. Chẳng lẽ thời gian qua anh chỉ muốn tìm người sinh con cho anh sao? Trong khi anh đã có một đứa con gái rồi, giờ tôi có nên sinh con để níu kéo anh không? Chuyện tâm sự. Đến nhà người yêu ăn cơm, tôi chứng kiến hành động lạ của mẹ anh kèm câu nói như sát muối vào lòng. Bữa ăn hôm ấy tôi cực kỳ xấu hổ và chỉ muốn độn thổ ngay lập tức. Tính tôi rất nhạy cảm, dễ tự ái từ những chuyện nhỏ nhất. Vậy nên khi lựa chọn người yêu cho mình, tôi cũng mong muốn được sánh vai với những anh chàng hiền lành nhã nhặn và có sức chịu đựng cao. Bằng không, hai đứa suốt ngày sẽ chỉ cãi cọ nhau. Chẳng biết có phải vì vậy mà tôi thường không yêu ai được lâu dài. Đến giờ 28 tuổi rồi vẫn chưa lấy chồng. May mắn sao tôi được gặp Tùng, một người đàn ông trong mơ, hội tụ đủ sự hiền lành, dễ chịu mà tôi hằng ao ước. Anh hơn tôi 2 tuổi. Trước đây cũng chưa có nhiều mối tình, thành ra cả hai chúng tôi rất ngây thơ, trong sáng và trẻ con. Yêu anh ấy khá thú vị, làm tôi nhớ lại những ngày tháng còn đi học, cảm nắng những chàng trai khối trên. Tất nhiên, bên cạnh những điểm tốt, Tùng cũng có nhiều mặt trái nhất định. Chẳng hạn như chuyện anh đôi lúc hơi ngây ngô và vô tư thái quá. Nếu chưa tiếp xúc đủ nhiều, một ai đó có thể cho rằng anh rất ngố, chẳng làm được việc gì. Hiện tại Tùng đang kinh doanh điện thoại, công việc này khá ổn định và đem lại cho anh ấy thu nhập tốt. Theo như bạn trai tôi kể, gia đình nhà anh cũng rất khá giả. Dưới anh còn có một em trai khác đang theo học đại học chưa ra trường. Bố mẹ cũng giục con trai lớn lấy vợ ổn định cuộc sống. Nhưng trước giờ dẫn ai về ra mắt cũng có chuyện. Thật kỳ lạ là bạn gái trước của Tùng đã chia tay chỉ sau đúng 2 lần ăn cơm cùng bố mẹ anh. Nghe đến đây tôi thật sự run rẩy, lo lắng không biết mình có bị rơi vào trường hợp tương tự như thế không. Tùng an ủi, xoa dịu bằng việc nói bố mẹ anh rất hiền, chỉ là có thể cách giao tiếp của họ hơi dân dã một chút. Hãy cứ thả lỏng và đối diện với tất cả. Hơn hết, điều quan trọng vẫn là tình yêu của hai đứa. Người ngoài không phải nhân tố tác động. Trước khi dịch bệnh bùng phát phải giãn cách, tôi tới nhà bạn trai một lần để ra mắt, nhưng lần đó đích thị là một cơn ác mộng. Đến giờ sau hơn 2 tháng, tôi vẫn ám ảnh và lo sợ.
Chả là hôm ấy đích thị mẹ bạn trai gọi điện cho tôi, bảo sang nhà dùng bữa với hai bác. Cũng là để đôi bên giao lưu nói chuyện, nếu bác ấy chủ động vậy. Tức là cũng có lòng nhiệt thành. Tôi đồng ý và định tự đi xe máy sang, nhưng trời bất chợt đổ mưa nên người yêu tôi nói sẽ đến tận nhà tôi đón. Điều mà chúng tôi không ngờ là cơn mưa rất lớn, khiến cả tôi và anh đều bị dính nước. Ban đầu tôi có trang điểm một chút và quần áo chỉnh tề, vậy mà chỉ cơn mưa đã khiến diện mạo xuống sắc nhiều. Khi bước vào nhà anh, bạn trai tôi vào phòng thay quần áo, còn tôi thì được bác gái nói ra bàn ăn mà ngồi đợi. Bác đã chuẩn bị xong xuôi đồ ăn, không cần tôi phải làm gì cả. Đến khi ngồi vào mâm, mọi thứ vẫn hết sức bình thường. Tôi ngồi cạnh bạn trai, đối diện với bố mẹ anh ấy. Còn em trai anh thì vừa gọi điện xin phép không ăn cơm ở nhà để đi liên hoan với các bạn đại học. Vừa ăn, tôi vừa được hai bác hỏi chuyện. Bỗng bác gái làm hành động rất lạ, cứ ngửi ngửi như thể có mùi gì đó bất thường. Sau đó, bác nói với con trai mình: "Khiếp, mày đi rửa chân đi, bốc mùi quá." Bạn trai tôi thì phản bác: "Nãy con thay quần áo và vệ sinh cơ thể rồi mà, mẹ đừng nói linh tinh nữa, đang có người yêu con ở đây." Thực sự rơi vào tình huống này khiến tôi đỏ mặt, chỉ muốn độn thổ. Người yêu tôi nói vậy khác nào ám chỉ mùi hôi là của tôi. Và lại mẹ anh ấy cũng thật kỳ lạ, đang nói chuyện trong bữa cơm vui vẻ thì lại nói sang vấn đề này. Phải chăng bà ấy muốn thử thách lòng tự trọng và độ tinh tế của tôi sao? Như tôi đã chia sẻ ở trên, bản tính của tôi là rất dễ tự ái. Thành ra cả ngày hôm đó tôi dù niềm nở ngoài mặt nhưng trong lòng không vui vẻ chút nào. Sau khi bạn trai đưa tôi về, anh cũng không đả động gì đến những câu nói của mẹ anh ấy. Liệu có phải tôi đang làm quá mọi chuyện? Hay đúng là bác gái có hơi vô tư quá mà bỏ qua cảm xúc của tôi? Đúng là ra mắt nhà bạn trai chẳng suôn sẻ gì. Tôi buồn và tủi thân lắm.